great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội hợp nhất thiết chúng sinh, kinh duyên diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát đức lý cố đà la, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedoye Alahudi San Myo Samputosye. Nam mô Tát Đát Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đề Tam Diệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai che wan che na zhao yu wo jin jian wen de shou qi yan jie ru lai zhe xu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shamini, all good advisors of Mitofo. 诸佛菩萨六祖修复上人沙弥尼ở quê sang sư A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 25th of February, 2012. We are gathered in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. I welcome you all. I appreciate you being here. What's this word here? Huh? Does anyone know what this word here? How come? What's this? Is this Jewish? Or is it Hebrew? Or is it Arabic? Huh? A rich family. Huh? ALL? All rich? Oh, well. I ate too much for lunch, so I can't think too much. We are on slide 85 of the Vajra Sutra explanation. It still amazes me on how we would invest several minutes to start out with Dharma request, because I know it does wonders. Mỗi lần mình giảng kinh, mình bỏ 7-8 phút để mà làm cái pháp, làm cái thỉnh pháp. And that Dharma is there transmitted by Master Shenhua.
cái pháp đó mà ngài Tiến Hóa đem truyền lại cho chúng ta. It's a very special Dharma. Let me assure you that no one else, except for the DRBA, or that's where I learned from, where this is performed. Quý vị biết, I saw how the Vietnamese did it, and I think ours is slightly different in that we request the Buddhas and the Bodhisattvas and the sages to come and help support the Dharma and Master. Whereas the way I understand from the way the Vietnamese do it, or the Chinese do it, as I saw it, is that they only elevate the Dharma Master as the only person who speaks Dharma. And I realize I have no wisdom, therefore I need the support and the help from the Buddhas and the Bodhisattvas and the patriarchs to help us out. And believe me, there's a big difference in the way the Dharma is conferred upon us. So the point here is that we're very fortunate we are able to share a wonderful Dharma together, and in being here today, you are allowing me to explain the Dharma the way I learned it and the way I like it to be understood as well. Chúng ta rất là may mắn là mỗi lần mình giảng pháp, chúng ta giảng pháp chúng ta bỏ 7-8 phút ra mà để thỉnh pháp, và cái pháp mà ngài Tiến Hóa ngài truyền lại cho vào cái nước này. Tôi đã thấy những cái thỉnh pháp của bên người Việt Nam, người Hoa, có nhiều chỗ khác thì nó khác cái chỗ cái pháp mà chúng ta học từ ngài Tiến Hóa. Tại vì cái pháp này là cái pháp mà mình thỉnh không phải riêng cái pháp sư không, những cái chùa khác ta làm ta thỉnh pháp sư, ta nói là con thỉnh hòa thượng này nọ để mà giảng cho con nghe, nói pháp con nghe. Cái pháp ngài Tiến Hóa truyền chúng ta là thỉnh chư Phật Bồ Tát để tới giúp đỡ thầy nói pháp. Thành ra cái nó hiệu nghiệm hơn nhiều. Tại tôi để ý thấy là có sự khác biệt rõ ràng khi mà mình nhờ chư Phật Bồ Tát tới gia hộ để chúng ta cùng học pháp với nhau. Thành ra chúng ta rất là may mắn có được một pháp như vậy. Và tôi muốn cảm ơn quý vị đã bỏ thì giờ tới để mà nghe giảng cái kinh này, tại vì để cho có thể gia tăng sự hiểu biết về cái kinh rất quan trọng, kinh Đại Thừa rất quan trọng này. We are on slide 85, tấm 85. The person that the Buddha addresses throughout this sutra is Venerable Subhuti. Cái người đương cơ đó mà Đức Phật giảng kinh này á, là ngài Thiện Các, một cái vị đại A-la-hán. He's a great Arhat, a constant companion of the Buddhas. Ngài chuyên môn đi theo Đức Phật suốt đời của ngài, của Phật còn giảng pháp. And Subhuti is a Sanskrit that carries 3 meanings. Cái Subhuti là một cái chữ tiếng Phạn, có ba cái nghĩa khác nhau. Number one, it says empty born. Thứ nhất là không sinh. Because at the time of his birth, his family is very wealthy, but all the family stores where they store the gold, the silver, the grains, the jewels, this is what rich people used to do back then. There's no bank. So therefore, they built storehouses to store their possessions. So they would build the rich ones, they would have a store for gold, just all gold, or silver, or copper,
or grains even. Okay. And so when Venerable Subhuti was born into his family, which is very well-to-do, very rich family, all the family stores emptied out, became empty. Ngài Subhuti khi mà Ngài sinh ra trong cái gia đình giàu có của Ngài, thì lúc mình mới sinh ra một cái thì họ gia đình khám phá rằng tất cả những cái kho vàng, những cái kho tích trữ của nhà đó, hồi trước là họ nhà giàu ta không có nhà băng đâu, muốn giàu có thì ta phải có vàng có bạc này nọ, thì phải có những cái chỗ xây những cái phòng riêng để mà chứa vàng chứa bạc, chứa những cái hạt lúa, cái đó là tài sản luôn. Thành ra những cái kho tài của cải đó bỗng nhiên nó trống, nó biến mất hết tất cả. Okay. And 7 days later, all those rich stores reappeared. 7 ngày sau thì tất cả những kho vàng, kho bạc nó bỗng nhiên nó đầy lại, nó hiện ra lại. And that's why Subhuti also means well manifest. Thành ra bởi gọi là thiện hiện, là cái chuyện tốt nó hiện ra. Okay. And also finally, number 3, third meaning is as good luck. Because cái cuối cùng, cái nghĩa thứ ba gọi là thiện cát, là tại vì có một cái vị coi tướng nói rằng là sau này cái cậu bé này là một cái vĩ nhân và không có gì mà phải lo cho cái tương lai cậu này hết. So physiognomist, as was the tradition of rich families back then, they would invite a very competent physiognomist who would take a look at the child and make predictions on his future, what needs to be done to take care of this child. And the physiognomist took a look at this boy, and by the way, the Chinese have the best physiognomy as an art. Quý vị biết không, người Á Đông mình, người Hoa đó, cái nghề coi tướng họ là giỏi nhất, chính xác nhất. Really, the Asians are the best. And so the physiognomist took a look at the boy and predicted that this boy would be a great man. And you don't have to worry about his future at all. Okay? So that's why maybe the parents decided to give the inheritance to the rest of the brothers and sisters. And he got nothing. That's how he became a beggar. Tôi đùa, tôi nói chắc là tại vì cha mẹ biết là sau này đứa con cậu này sẽ rất thành công, rất là lớn lao. Cho nên họ quyết định họ lo mấy người kia, không có thành công một lớn mà người này cho tất cả của cải vàng bạc, cho gia tài là cho mấy người kia. Thành cậu này mới thành cuối cùng phải đi xuất gia để làm ăn mày. It's supposed to be a joke. No one's laughing anymore. Hey, you guys are so serious. Horrible. The Dharma on Sunday afternoon should be pleasant. It doesn't have to be always such serious business. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? We are on slide number 86. 186. Subhuti actually is the personification of, thiệt ra ngài Subhuti đó là một ngài, thiệt ra là ngài tượng trưng cho the Sutra audience, Đăng Chi the Chung, meaning that the people who are supposed to be worthy to receive this particular Dharma. Ngài Subhuti rất đặc biệt, ngài đại diện cho tất cả những chúng sanh mà gọi là có đủ căn cơ để thọ được cái pháp này, để được giảng cái pháp này. And that speaks very highly of the people who are interested in learning about the sutra. That's what the Dang Chi is. This is a sutra audience. The people who would like to understand the sutra is what is represented by this venerable great art. Quý vị biết không? Những cái người đó mà muốn
tìm hiểu với cái kinh Kim Cang này, muốn hiểu cái kinh Kim Cang này. We're not talking about just anyone. We're talking about the people who wish to understand, who wish to receive the teaching from this sutra. There are different kinds of people. Quý vị biết không phải riêng những người mà đọc kinh đâu. Đây là những người cái ngài Subhuti là ngài tượng trưng những người muốn hiểu cái kinh này. We're not talking about the people who just want to recite the sutra. Okay. Không phải nói những người chỉ nghe tôi muốn tụng cái kinh này không. Những cái người ngài Subhuti là ngài tượng trưng những cái người mà muốn hiểu về cái giáo lý của cái kinh này. So Subhuti represents all those of us who wish to understand the principles contained in the sutra. Okay? In other words, unless you sincerely wish to understand the principles contained in this sutra, nói cách khác, trừ phi mà quý vị phát tâm muốn hiểu về cái giáo lý của kinh này đó, thì quý vị không phải là người có thể nghe được cái kinh này. Unless you sincerely wish to understand this particular sutra, you will not be able to receive the sutra. Okay? Because that's what Subhuti wants. Subhuti says, I want to understand about these principles contained in this beautiful sutra, this important sutra of Mahayana. Tại vì ngài Subhuti là ngài phát cái tâm mà nói là ngài muốn biết, muốn hiểu cái giáo lý của cái kinh này. Okay? And also Subhuti also represents the influence audience. Hơn nữa, ngài Subhuti cũng là đại diện cho những ảnh hưởng chúng. What is influencing audience? Ảnh hưởng chúng nghĩa là sao? Subhuti actually is a Buddha. He is called Green Dragon Buddha of the East. Thì ra ngài Subhuti là ngài đã thành Phật rồi. Giờ hiện ra làm đại A La Hán thôi. Mà ngài đã thành Phật cái tên là Thanh Long Đà Phật. Okay? Ở phương Đông. He's from the East. And he became a Buddha already, and now what is called, he traverses the kind vessel in the opposite direction to go back and cross over living beings. Ngài đã thành Phật rồi, đây mới gọi là tiếng Việt gọi là đảo gia từ hàng, có nghĩa là lái cái thuyền từ bi mà đi ngược dòng lại để qua cứu lại chúng sanh. Có nghĩa là sao? It means that he rides, he operates. He's like a captain, not a Costa Brava captain. What's the name that boat, that luxury liner who got into trouble off the coast of Italy? What's that name? Okay, it's not like that. It's a humongous vessel, just like that size as well. But he captains that humongous vessel to go back the opposite direction so that he can pick up more of these living beings and bring them back to the shore Nirvana again. Đây là đảo gia từ hàng. Đó nghĩa là vậy đó. Là ngài lái một cái chiếc thuyền rất lớn đi ngược lại cái dòng sông sanh tử, cái biển sanh tử để tới đón những cái chúng sanh để mà đem về lại qua lại niết bàn. And so he manifests, even though as a Buddha, he only manifests himself as only an Arhat, a lowly Arhat. Thì mặc dù đã thành Phật rồi, ngài bỗng nhiên thì hiện ra là làm cái tướng của một cái người đại A La Hán. And in order to adorn the Dharma assembly. Tại sao như vậy? Những vị đại A La Hán này quý vị biết không? Họ một cái hiện diện của họ nó rất là trang nghiêm. You have to realize these great arhats. Their presence is awe-inspiring. You see these arhats,
one look at them, you can't help but be in awe, and they inspire respect and awe. Okay. Cái hiện diện của họ làm cho những người đại chúng ở đó sinh cái tâm kính ngưỡng, cái kính phục. Okay. So he shows up in this Vajra assembly. Thành ngài Subhuti là một vị Phật rồi, hiện ra là một vị đại A La Hán, để tới cái đại pháp hội này để giúp Phật Thích Ca Mâu Ni giáo hóa chúng sanh. So he shows up in this particular Dharma assembly, Vajra Dharma assembly, to assist Shakyamuni Buddha in teaching and transforming living beings. Okay? So that's the meaning of this influenced audience. Bởi cái ảnh hưởng chúng có nghĩa là vậy đó. The influencing audience only means that they really don't need to be taught these principles because they understand these principles already. Cái ảnh hưởng chúng đặc biệt chỗ này là các ngài đã hiểu được cái pháp này rồi, ngài không cần được dạy nữa đâu. However, they still show up to lend credibility and to lend importance to this Dharma. Thành ảnh hưởng chúng là mặc dù các ngài đã hiểu cái pháp này rồi, không cần giảng nữa đâu, nhưng mà các ngài vẫn xuất hiện tới ngồi mà nghe để mà khiến cho chúng sanh sinh cái lòng kính ngưỡng của cái pháp này. Okay, and let me tell you, it not only goes to you, to Subhuti, but it applies to you as well. Đây không phải riêng ngài Subhuti không, mà cho tất cả mọi người của chúng ta. It is not uncommon for people to listen to the Dharma. They may have heard already, but they still sit there and listen to the same Dharma over and over again. Thành quý vị biết không, cái công việc của những người mà tu hành không phải riêng là họ tới họ cầu pháp không, mà họ tới đó họ ngồi nghe cái pháp, nghe lui tới để làm ảnh hưởng chúng thôi. You know, because the living beings who don't understand it better, they'll take a look at these arhats, these great people, and they say, wow, if he shows up, if Mr. Bill Gates shows up in this particular Dharma assembly, maybe it's a worthwhile Dharma assembly. Như thế gian Pháp nó thấy mấy người giàu có, sang trọng tới một cái chỗ nào đó, chắc chỗ đó quan trọng, chỗ đó có gì xứng đáng họ mới tới. Cái này cũng vậy. The same thing here. These arhats, the great arhats, is probably one of the best and the most influential attendees you can find in a Dharma assembly. Tôi nói cho quý vị biết, những cái vị đại A La Hán này, những người mà cái hiện diện của họ nó làm cho cái pháp hội nó rất cực kỳ trang nghiêm. Okay. Có thể không ai hơn họ được đâu. Okay, that's meant by influencer audience. Okay. And finally, Subhuti also represents the requesting Dharma audience. Và ngài Subhuti cũng là đại diện cho cái pháp khởi chúng, có nghĩa rằng là cái pháp nó được chỉ truyền vì có người thỉnh. This is a very important aspect of the Dharma. He requested the Dharma from Shakyamuni Buddha. Ngài phải thỉnh cái pháp, ngài Subhuti này phải thỉnh cái pháp, thì Đức Phật Thích Ca mới có cái cơ hội, có cái duyên mà giảng cái pháp cho tất cả chúng sanh nghe. Unless he requested for the Dharma, the Buddha cannot possibly explain the Dharma. Okay, and that's another important aspect of the presence of Subhuti. Thành cái sự hiện diện ngài Subhuti rất quan trọng, tại ngài hiện ra để ngài thỉnh cái pháp, cho thay đại diện cho tất cả chúng sanh để thỉnh cái pháp này. So he represented all living beings who would be interested in learning about this particular teaching, to request the teaching from Shakyamuni Buddha.
Okay, that's very important in that. Please keep that in mind. Quý vị nhớ, nhưng mà cứ nhớ giùm cho thầy cái chuyện này. Okay. Unless the Dharma is requested, it cannot be explained. Tại vì cái vị biết không, mình phải thỉnh pháp thì pháp mới được giảng, mới được truyền. Any questions or comments? Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes, Thomas. More adorned in appearance than bodhisattvas? Hỏi là A La Hán trang nghiêm hơn là Bồ Tát. Not always. Không bao giờ hoàn toàn như vậy đâu. The Arhats, the reason the Arhats are very adorned, lý do mà các ngài A La Hán rất là trang nghiêm. Có ai biết tại sao? Does anyone know why they're so adorned? Anyone? Yes. Does it have to do with that they don't know how to hide their level of attainment the same way maybe? Tại vì không có giấu cái trình độ của các ngài. Yes. Các ai biết tại sao các ngài trang nghiêm không? They're extremely adorned because of their appearance. Okay, tại vì cái tướng của họ. Okay, it is true that they don't, they take on these transcendental appearance. Cái tướng của người xuất gia là cái tướng xuất thế. Let me put it this way: they don't wear, fancy suits like Armani or Scada. Okay, what is it Scada women wear, right? Or Chanel? I mean, they don't wear worldly clothing. They wear, they take on a transcendental appearance. Các ngài không mặc áo như người thường dân mà các ngài mặc áo người xuất gia. Okay, and so the manifestation appearance is different. Tại cái tướng nó khác thường. So it's a very unusual appearance. First of all, okay, number one. Number two, unusual appearance of left home people. And number two, the reason that they are awe-inspiring is because of their samadhi power. Chuyện thứ nhì, cái lý do thứ nhì mà các ngài trang nghiêm hơn người thường là tại vì cái định lực của ngài rất là cao. They extremely adorned because they reveal their samadhi power. Các ngài lộ ra cái định lực của các ngài. Okay? Now, let me see if I can find some Arhat pictures here. Let me see. ELI share. I don't have any 42 section sutra. I'm sorry, I don't have it. In my PC on my desktop. On my desktop, I have a picture of some arhats, some Thai arhats, and you can tell they have pretty strong samadhi power. Lúc mà tôi giảng kinh tứ thập nhị chương đó, tôi có đưa một cái hình của mấy người A La Hán, các ngài A La Hán bên Thái đó, thì nó các ngài lộ ra cái định lực. Okay, so anyway, the answer to the question is there are two aspects of the awe-inspiring aspect. Number one, you have a transcendental appearance. You are not attached to worldly things. Okay, thành cái tướng xuất thế là cái tướng mà đặc biệt là tại vì cho mình thấy cái tướng mà không chấp trước vào cái thế gian pháp. Okay.
They relinquish all the attachments to the worldly things. That's why they took on, this transcendental appearance. Các ngài đã xả những cái thế gian pháp và đắp vào một cái y để theo cái thế xuất thế. And then also their samadhi power, because the strength is what is awe-inspiring. The mental strength. Cái định lực là cái là khiến cho khiến cái tâm chúng sanh phát cái lòng kính phục, sức mạnh. Okay? Sức mạnh của cái tâm linh. Okay? So like this is why the monks and nuns in the temples, and even like the clergy members of the other religions are the same thing, or even like the Hindu clergy members or yogis and so on. They reveal their samadhi power. They don't disguise it. Anh chị thứ nhì là các ngài không biểu lộ ra cái định lực của các ngài. Chẳng hạn những phải riêng Phật pháp không, mà bên Công chúa giáo hoặc là bên Ấn Độ giáo, bên người hay là mấy người làm yoga cũng vậy, người ta lộ cái định lực của người ta ra. Okay, and they reveal their strength. Cái định lực họ lộ cái sức mạnh của họ ra, sức mạnh tâm linh của họ ra. Okay, so that's why the arhats are very awe-inspiring in presence. Thành ra cái tướng xuất thế của người A-la-hán, đại A-la-hán rất là đặc biệt. Okay. However, the question is, are they more awe-inspiring than bodhisattvas? Để trở lại câu hỏi về những ngài A-la-hán, các ngài họ khiến cho họ trang nghiêm hơn các Bồ Tát là không? My answer is not always. Câu trả lời của tôi là không phải như vậy đâu. Okay. You have to look at different groups of people. Quý vị nhìn cái nhóm người khác nhau. For example, the uninformed, những cái người mà không biết á. Okay. Then they look at the arhats as the leaders. Những cái người mà không biết, dân chúng mà trình độ thấp, thì họ nhìn tới cái tướng ngài La Hán, họ coi đó là lãnh đạo. Okay. However, the people who know, then they tend to look at the bodhisattvas as the leaders. Còn những người mà biết thì nhìn, họ biết là những người Bồ Tát mới là gọi là lãnh đạo. Okay. So it depends on whether you have affinities with the bodhisattvas or not. Nên quý vị nếu có duyên với ngài Bồ Tát, thì Bồ Tát sẽ hiện ra, lộ ra để quý vị được giáo hóa. So the bodhisattvas would manifest themselves only to you, to help you. Okay? So they'd be more awe-inspiring than the arhats. Và nếu như ngài Bồ Tát mà hiện ra thì để cố ý mà giáo hóa quý vị, okay, thì quý vị sẽ thấy các ngài trang nghiêm hơn nhiều. Am I making sense to you? The arhat is like a show, like a show, so that everyone pays attention. But actually, it works more in other aspects as well. That is, if the bodhisattvas feel like it, they will manifest in a way that will draw your attention and inspire you more so than the arhats can possibly inspire you. Mặc dù các ngài La Hán lộ cái tướng ra, cái tướng trang nghiêm, cái tướng xuất thế, nhưng mà thiệt ra tùy cái duyên mỗi người. Có những người mà có duyên với những Bồ Tát, thì Bồ Tát bỗng nhiên thấy một cái vị Bồ Tát hiện ra, mặc dù người thường. Even though the Bodhisattva may take on the appearance of a lay person, it doesn't matter. But inside of you, you feel more awe-inspiring than the arhats. Thì mặc dù chẳng hạn như một ngài Bồ Tát có thể dùng cái tướng người xuất gia, người tại gia thôi, nhưng đều bỗng nhiên ngài dùng cái thần lực của ngài để mà khiến chúng ta cảm thấy ngài trang nghiêm hơn. Okay?
Does it answer your question? Is it clear? And your question is what you read from Master Sri Hoa. He says, because everyone says that. The standard line is that they say the arhats, because they take on the monk appearance so that it's more adorned. And I say, I don't necessarily agree. I feel that it depends on the individuals. Okay? Theo kinh điển mà nói, sách vở mà nói, thì phần lớn quý vị đọc cái sách vở mà Phật giáo thì ai cũng nói là người A-la-hán cái tướng xuất thế thành ra trang nghiêm hơn người Bồ Tát. Đó. Hoặc người Bồ Tát muốn trang nghiêm người A-la-hán thì phải hiện ra cái xuất thế. And along the same line, they say, the books say that the bodhisattvas, if they want to be more adorned than the arhats, then they also manifest as the left form person appearance. Okay, in other words. But I feel it's not always that rigid. It depends on who you are. Okay, because adorn or inspiring to me is very individual. It's not meant to be for a show. Okay, because these folks are very busy. They don't waste time. Thành ra nếu đọc theo nó sách á, thì có thể giảng như vậy. Thì tôi muốn giảng khác là tại vì đối với tôi các vị Bồ Tát các ngài không có phí thời giờ của chúng ta đâu. Các ngài tới như vậy mà duyên nó chín, các ngài sẽ giúp đỡ chúng ta, sẽ khiến chúng ta phát cái lòng kính ngưỡng mà không cần phải cái tướng xuất thế. So the bodhisattvas are not attached to any appearance when they teach. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. The point here I'm going to close out this slide number 86 by telling you that, okay, your presence to a Dharma assembly matters. Tôi xin nhắc lại, cái sự hiện diện của chúng sanh, của quý vị tại cái pháp hội, nó rất quan trọng. Because you represent the requesting Dharma audience. Tại vì quý vị tượng trưng cho cái thịnh pháp chúng. Okay? You know, it may seem like a waste of time to drive an hour to come here and then sit there and raise a few questions and leave. Okay? It seems like such a waste of gas, especially. What is it worth nowadays? Over $4 in California. Bởi vì đừng nghĩ rằng là mình phải lái xe tới đây 1 tiếng đồng hồ để mà nghe một tí xong giơ tay hỏi vài câu xong đi về là hoàn toàn phí thì giờ phí tiền. Bây giờ xăng nhớt nó mắc tiền ấy sợ. Right? Is it $4 nowadays? Over $4 nowadays. My goodness. I used to drive to San Jose 4 years ago. I used to drive to San Jose at $4 a gallon, and to go here, to drive a rental car from here, LA to San Jose and back. It cost me $140 just for gas alone. It costs a lot more than renting a car. It's ridiculous. Now it even costs more than I used to pay. Amazing, this gas price. Anyway, you just the fact you show up, and it's you actually are doing Dharma giving. Thành ra quý vị phải nhớ là quý vị mà bỏ thì giờ tới mà nghe pháp thì quý vị thiệt ra đang bố thí pháp. Because why do I say you do practicing Dharma giving? Because without your coming and taking part in requesting the Dharma which you did, thành quý vị phải nhớ là quý vị bỏ thì giờ tới mà như làm cái thịnh pháp, dùng cái thịnh pháp như lúc đầu mình làm của mỗi cái pháp hội này nữa. Và quý vị đang ban pháp cho tất cả chúng sanh. Then you are in essence providing Dharma to living beings in this country. Quý vị đang thỉnh pháp, đại diện thỉnh pháp cho tất cả chúng sanh. Okay? Any questions? So you should pat yourself on the back. Say yes, it's worth $4 a gallon. Thành ra quý vị đừng có tiếc tiền.
Tôi nói là kệ thì giờ uổng tốn thì giờ một tí, mình hy sinh một tí. It takes making sacrifices. You can't practice giving unless you suffer a loss. Quý vị không thể nào bố thí nếu quý vị không bị thiệt thòi. Okay? All right. Moving on to number 87. Đó. Bây giờ tới tấm 87. So we're still talking about Subhuti's requesting the Dharma on behalf of living beings to Shakyamuni Buddha. Mình nói về ngài Subhuti đại diện chúng sanh tịnh pháp với Phật Thích Ca Mâu Ni. The English text is actually a translation. Really, again, the old Chinese has a character called ji, means character, mean immediately. Meaning, it says, at that very time, the very most opportune time to ask for requests from the Buddha, that's when Subhuti immediately requested a Dharma. This is what's missing in the worldly Dharma. Quý vị biết không? Cái thế gian pháp nó đặc biệt hơn cái thế gian khác, nó pháp cái xuất thế. Vì vậy đó, cái pháp xuất thế là khi nào đúng ngay lúc đó mới hỏi được. Thì Phật mới nói, remember, for transcendental Dharma, it has to be at the most opportune moment before the Buddha, before you can request the Buddha, and before the Buddha will explain. Let me explain to you the character immediately. Để tôi giảng cái vị chữ liền, ji. Okay? Ji means at that very moment. Okay. Tức ý tức là tức là lúc đó liền đó, lúc đó nghĩa là lúc mà thuận lợi nhất mới hỏi được, lúc mà đúng lúc nhất mới hỏi được. So he waited and waited and waited, and then at the most opportune time he asked the Buddha for the Vajra Dharma, the Prajna Dharma. Ngài Subhuti đợi hoài, tới lúc mà ngay cái lúc tích tốc đó mà đúng một cái rồi, ngài mới hỏi tịnh pháp Phật Thích Ca Mâu Ni. Remember, the Buddha went to the Sravasti for his arms bowls round. Quý vị nhớ không? Đức Phật ngày đó Đức Phật đi khất thực. And he came back. Ngài trở về lại, wash his feet, rửa chân, rửa tay. Okay. And then he arranged his seat, rửa chân rửa tay, xong rồi sắp cái bộ đoàn để mà ngồi xuống. Okay. And then he ate lunch, xong rồi dùng trưa. Okay. And then afterwards, after everything is done, that's when Subhuti says, oh, maybe it's time for me to ask. And so he didn't ask before, not after. Thành Đức ngài Subhuti đợi cho đúng lúc hết tất cả, đúng lúc rồi mới hỏi được. Không trước, không sớm, không quá trễ. Okay, that's the character immediately. Cái chữ tức, chữ dĩ, cái ý nghĩa nó như vậy đó. Okay, what does it convey? It conveys this G character here is very Chinese. Cái chữ G này đó là cái chữ rất là có chữ Hoa cổ văn mới có được cái này. Okay, unfortunately, it gets lost in the translation into English as well, into Vietnamese. Even the Vietnamese text doesn't have liền. Cái chữ liền này không phải là tức. Thiệt ra chữ là tức, chữ chính là chữ tức chứ không phải là chữ liền. Even a Vietnamese translation we chose to do it this way, even is not the most accurate translation, because this immediately conveys that at that very time, chỉ ngay lúc đó thôi. And this conveys, this has a connotation of profound wisdom. Cái chữ tức, cái chữ the immediately character, cái chữ tức này nó có cái hàm, nó bao hàm cái nghĩa là cái người phải có đại trí huệ
em mới dùng được, mới biết là lúc đó mới làm được. Only those who have great wisdom are able to know the exact time to request the Dharma, that particular Dharma. Okay? And that's the one character that is lost. Cái chữ tức này nó không được dịch ra, còn nó mất ý nghĩa đó. That's why now you understand why we still want to maintain the Chinese characters, because sometimes it's the translations, things are lost in translations. Thành ra quý vị hiểu là cái pháp của chúng tôi như là cố ý dùng cái chữ Hoa, giảng chữ Hoa mà giữ chữ Hoa lại, tại vì cái chữ Hoa nó có đầy đủ ý nghĩa. Nhiều khi cái thông dịch ra nó thiếu mất cái nghĩa đó đi. So far so good. We're very fortunate. Let me tell you. I mean, it's the bilingual is very helpful in understanding the meaning of the Dharma. And when people ask for Dharma, he rose from midst the assembly to express his utmost respect. Khi mà thỉnh pháp đó, thì đứng dậy trong cái đại chúng, đứng dậy để bày tỏ cái lòng cực cung kính. And what he's requesting? He's requesting for the Prajna Dharma. Và Ngài đang thỉnh pháp gì? Cái pháp bát nhã. Pháp bát nhã là gì? Prajna. Prajna is the Dharma wisdom. Pháp bát nhã là cái pháp của trí huệ. What is the Dharma wisdom? The Prajna wisdom is being executed, is being carried out by Shakyamuni Buddha in his daily routine. Cái pháp bát nhã là cái pháp mà đang được Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật đó đang thực hiện trong mỗi cái hành động của Ngài trong ngày. Okay, and therein lies the nature of the Buddha Dharma. Đây là nó, đây là cái tính cách của cái pháp của Phật pháp. The Buddha Dharma is not meant to be explained. Cái Phật pháp đó không phải để mà nói. The Buddha Dharma is meant for, is spoken through the action. Cái Phật pháp là đang được giảng qua cái hành động của cái người nói pháp. Those who speak Dharma are those find their expressions through their individual behavior and comportment. Cái người mà nói pháp thiệt ra đang nói pháp với cái hành động của họ, chứ không phải với cái lời, với cái niệm, với cái ngôn ngữ. Okay. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? This is why in Mahayana we are encouraged to draw near good advisors. Thành bởi vì bên Phật pháp, bên Phật giáo mới được khuyên lơn chúng ta thân cận thiện trí thức. Because when we draw near good advisors, the mere fact of we being near them, we naturally absorb all the comportment, their behavior, because that is only done in prajna. Thành khi mà quý vị được thân cận, được bị gần gũi với các vị thiện trí thức chân chính, thì qua cái hành động của họ là quý vị được hấp thụ được cái trí huệ của họ. Okay? You may not be able to understand it yet, but you're observing wisdom of prajna in action. Mặc dầu chúng ta không có hiểu được, để chúng ta đang chứng kiến được cái pháp bát nhã nó đang được thực hiện ra sao. You're witnessing how prajna is being executed. Thấy được cái pháp bát nhã nó đang được thực hiện ngay trước mắt chúng ta.
Okay? Now, this Dharma request, there's a certain protocol. Cái thỉnh pháp nó phải có một cái phương pháp. You uncover the right shoulder. That's why we now left-form people wear our sash only on the left shoulder, not the right shoulder. Bởi vậy, cái người Hoa khi mà theo để bảo tồn cái pháp này, cái pháp thỉnh pháp, thành ra người Hoa từ khi được Phật pháp được truyền qua từ Ấn Độ qua Trung Hoa thì mặc áo đắp y khi nào tay phải cũng trống. So you remember, I know some of you are left-handed. That's it. And you left-form people, when you wear left-form people, you wear sash. Just because you're left-handed doesn't mean you can expose your left shoulder. Nhắc lại cái gì nghe, những cái người dùng tay trái đó, không có nên đắp y mà nó ngược một tí. Ta cứ nghĩ là, nghĩ mình tay trái mình có quyền lộ cái vai bên kia, nó thuận tay hơn. Because you think you're left-handed, therefore it's okay to expose your left shoulder because it's more suitable for left-handers, since the world, this is for right-handers. Okay. No, you always expose the right shoulder. You place the right knee in the ground to express the purity of the body karma. Quý vị quỳ xuống, quỳ một chân phải để xuống đất. Thì nó tượng trưng cho cái thanh tịnh của cái thân thanh tịnh. And then place the palms together respectfully. Còn chắp tay là cung kính. Represent the pure mind karma, tượng trưng cho cái tâm nghiệp nó thanh tịnh. And finally, you verbalize the request, và cái gì thỉnh cái pháp thì nó tượng trưng cho cái khẩu nghiệp tịnh. So you represent, to symbolize the purification of the mouth karma. Okay? Any questions? Do you know, by the way, that the tone during the Dharma request in Chinese and Vietnamese came from Master Hsuan Hoa? Quý vị biết cái nhạc á, mà cái điệu nhạc và âm nhạc mà mình khi mình thỉnh pháp tiếng Việt á, tiếng Hoa đó là từ ngài tiếng Hoa dạy ra. You know that? It came from him. The tone. Ôm chính ta tơ sơn thiên, đó là cung thỉnh đại đức tăng thinh. Cái đó là từ ngài tiếng Hoa. Cái điều đó từ ngài tiếng Hoa nói ra đó. That's why we preserved it. Okay, I'm very proud of that he did it in Chinese, so that's why I kept in Vietnamese as well. Other people like different things, but I like to preserve the gift that from this great monk. Tôi lúc mà tôi làm tiếng Việt, tôi cũng cố ý dùng cái chữ như vậy, cùng dùng chữ cùng một cái nhạc như vậy để bảo tồn lại cái kho tàng của một cái vị đại sư đã đem tới cho chúng ta, để nhớ cái ơn đó. Rất là cực kỳ thành khẩn. So the tone, the comment she says here is that the tone here somehow conveys utmost sincerity. Okay? All right. 88. You follow me so far in Chinese? You Chinese have so much. You don't even know your heritage. Mấy người Tàu họ giàu dễ sợ mà họ không biết kho tàng vô báu của họ, vô giá của họ. There are four reasons why Subhuti requested the Prajna Dharma from Shakyamuni Buddha. Có 4 lý do tại sao ngài Subhuti thỉnh pháp với Phật Thích Ca Mâu Ni. Subhuti is number one in understanding emptiness. Ngài Subhuti là đệ nhất về không. Ngài hiểu về cái không. There's no one else who can understand more about emptiness than Subhuti himself. Không có ai hiểu về cái không nhiều hơn là ngài Subhuti. Of course, except for Bodhisattva. Đương nhiên là trừ phi những ngài Bồ Tát mới hiểu hơn ngài Subhuti thôi. Còn there's no other arhat who understands more about emptiness than Subhuti.
về cái hằng A-la-hán, không ai hiểu hơn về cái không, về hơn ngài Subhuti. Okay. So Subhuti had to request that Prajna Dharma. Ngài phải hỏi về cái pháp Bát Nhã này, because he realized the great assembly cannot understand the meaning of the Buddha's the Prajna in the Buddha's daily routine. Đó là tại vì ngài thấy rằng đại chúng không thể nào thông hiểu được cái pháp Bát Nhã ở trong cái mỗi cái hành động, cử chỉ hành động của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mỗi ngày. Thành phải hỏi. Number two. Number two, number two, meaning that the Buddha's only acts, expresses prajna in his behavior. Đức Phật mỗi cái cử chỉ, nhất cử nhất động đều là từ cái Bát Nhã nó xuất thân ra. And number three, Subhuti understands about emptiness, and therefore, he must be the audience in order to explain emptiness exhaustively. Ngài Subhuti về hiểu về cái không, thành ngài phải là cái đương cơ để Đức Phật giảng về cái pháp không. And the Bodhisattvas and Subhuti is an Arhat monk, and the Bodhisattvas did not request the Dharma in order to help to prevent the audience from thinking this is only Bodhisattva Dharma. Và cái lý do thứ tư mà phải là một vị A-la-hán thịnh về cái pháp Bát Nhã này, tại vì nếu như một vị Bồ Tát mà thịnh pháp này thì có thể khiến những A-la-hán nghĩ rằng cái pháp này pháp Bồ Tát nhưng pháp là A-la-hán. Okay? Any questions? Okay. Let me ask you this sense. If you have no question, let me ask this question. What if the Bodhisattvas listen to this? Are they inclined to think this is only Arhat Dharma or not Bodhisattva Dharma? Cái vị nghĩ chứ quay. Bây giờ tôi hãy ngược lại. Nếu như mà cái vị Bồ Tát mà thấy người A-la-hán thịnh cái pháp này, thì các ngài có thể nghĩ cái này là pháp A-la-hán chứ không phải pháp Bồ Tát không? Is it possible? Yes? They wouldn't think that? Why not? Well, if the Buddha is teaching it to them, they're not going to disregard it. Hmm? Not going to disregard it if the Buddha is teaching it to them. Ông này ông nói là không có đâu. Vì Bồ Tát nghe là không thể nào nghĩ là pháp A-la-hán. Tại vì một vị Bồ Tát biết Phật giảng thì không thể nào coi thường cái pháp này được hết. Anyone else? Bồ Tát nghe cái pháp này không phải là cái người A-la-hán thịnh, chắc là nghĩ là Phật chỉ nói chứ giảng người A-la-hán sao thì Bồ Tát không hưởng tiểu lầm là cái này pháp A-la-hán sao? Is it reasonable to think that the Bodhisattvas look at an Arhat explaining Dharma and they say, okay, so he's going to explain the Arhat Dharma to this guy, to the requester? That's reasonable. No, it's not reasonable to you. No one knows. Okay, let me explain it to you. Remember the Buddhas, he says one word, the same sound, everyone listens at their own level. We're talking about Bodhisattvas. The Bodhisattvas, they listen to the Buddha explain the Dharma to the Arhat. They understand it as a Bodhisattva Dharma. We're not talking about appearance here. We're talking about substance. Mình phải chia hai cái khác nhau. Cái tướng là cái tướng người A-la-hán thịnh pháp. Vì cái pháp á, cái thể của cái pháp là cái thể của Bồ Tát. Tại người Bồ Tát mặc dầu cùng một âm thanh thôi,
để giảng cho một người A-la-hán thịnh cái pháp đó. Nhưng để cái người Bồ Tát á, nghe cái âm thanh Phật giảng đó, cùng một pháp đó, mà các ngài hiểu cái pháp đó là pháp Bồ Tát, pháp A-la-hán. Is it clear? You're on the right track, but not quite close. Okay. Close, but no cigars. Is that clear? Okay. You got that? 老师，那如果说菩萨的法的时候，那讲到菩萨的法的时候，那菩萨还定，那是不是菩萨还在执着那个大阿罗汉的法，还是菩萨的法？还有没有这样的执着？没有这么执着。他们听佛说那个般若法的时候，对一位大阿罗汉说这个般若法的时候，他们所听到的就是菩萨的法，不是大阿罗汉的法，因为是佛有那个他的神通。Okay, so I need to explain that in Chinese because I reiterated that even though it's a great arhat who requested the Dharma, okay, but when the Buddha spoke the Dharma, he uses spiritual penetration so that the same sound, but the arhat hears it as an arhat Dharma, but the Bodhisattva hears it as Bodhisattva Dharma. That's the difference between the Buddha speaking Dharma and us. Cái đó là sự khác biệt giữa Phật giảng pháp của chúng ta.听得懂吗？不是，你听不懂，因为是佛的神通是这样子，他所说的是你可以懂，在你的程度，同一样的声音。是每个人是不一样的了解，对不对？是他的程度。So I reiterated for her in Chinese again that it's the Buddha's spiritual penetration. We understand at our own level. It's the same exact sound. That's the Buddha's superiority in speaking Dharma. Okay? All right, 89. Going back to the text now. Now this is really request. Cái phần mà ngài Subhuti thỉnh pháp. How rare, world honored one, is the Tathagata who skillfully is mindful and protects all bodhisattvas and teaches them. There's a small capitalization that we need to do to clean up the text here. Okay. Xi有世尊如来善护念处菩萨善护处菩萨，对不对？Thiện hiện khải thỉnh phần. Đây là phần thứ hai. Thưa Đức Thế Tôn hy hữu, Như Lai khéo hồi niệm các Bồ Tát, khéo phó chúc các Bồ Tát. So when they're between this conversation, the Buddha represents the fruition virtue. Đang thỉnh hai cái vị này thì Đức Phật được thỉnh gọi là tượng trưng cho cái quả đức. The thus come one symbolizes the nature virtue. Thế tôn tượng trưng cho cái tính đức. So and Subhuti recognizes daily marks as non-marks. That's why he addressed world honored one. Và ngài thiền hiện đã hiểu rằng đã thông đạt được rằng là những cái tướng hàng ngày đó
thiệt ra là vô tướng. Vì vậy mới gọi là Đức Thế Tôn. Okay. What does it mean? He recognized daily marks as no mark. That's why he addresses him as a world honored one. Does anyone understand that? Có ai hiểu cái câu phần này không? Nói tại sao mà nhìn cái tướng mỗi ngày đó, nhật tướng đó, là gọi là vô tướng. Because he's not attached to marks. That's why he sees all these marks as non-marks. Cái người này là một cái vị thiện hiền này, là vị Subhuti này là một cái vị đại Bồ Tát, đại A La Hán. Ngài á đã không chấp vào tướng rồi, thành bất cứ Phật làm cái gì ngài không coi là hoàn toàn không chấp tướng. So no matter what the Buddha does, this man here, this great arhat here, is attached to none of it. That's why he says it's non-mark. Okay, because the Buddha has no marks. That's why he's the world honored one. Tại vì Đức Phật là một cái người, một cái vị mà vô tướng. Bởi vậy cái thế gian này mới gọi là Thế Tôn, được tôn trọng nhất trong thế gian này. Because he's free from marks. That's why he's most honored amongst our world. Is it clear? Chị nghe hiểu không? If you attach to any marks, okay, then you cannot be the world honored one. Nếu quý vị còn chấp bất cứ cái tướng nào thì không thể nào gọi quý vị là Đức Thế Tôn được. Is it clear? Okay. Why is that? The meaning of what's a world honored one. You have to think about these words. You read these things here day in day out, and you don't realize why it's called world honored one. Quý vị cứ đọc cái chữ Thế Tôn hoài, quý vị hiểu tại sao Thế Tôn. Let me put it this way. Okay. Let's say you attach to one mark. Chẳng hạn quý vị không còn chấp gì hết trừ ra một cái tướng thôi. For example, you can let go of money. Quý vị có thể xả tiền. Okay, you know, attach to money. Fine. Okay. No problem. You know, attach to cars. Quý vị không chấp vào cái xe. Okay. You know, attached to your house. Không chấp vào cái nhà. Okay. You are not attached to your clothes. Không chấp vào cái áo quần. But let's say you attached to food. Chào những quý vị còn chấp vào đồ ăn. Guess what happens? Your cook will not honor you. Right? Everyone else does, but your cook doesn't, because he says, he still relies on my food. He depends on my food. Tại cái người mà đầu bếp của quý vị không thể nào tôn trọng quý vị lắm, là tại vì cái bà đó nghĩ rằng, ông nó nghĩ rằng là quý vị vẫn còn nương tựa vào cái đồ ăn đó. Is it clear? Everyone else respects you except for your cook. That's why you cannot be world honored one. Is it clear? Quý vị hiểu chưa? Bất cứ một cái chấp trước nào thì cái người mà đang phục vụ cho quý vị về cái phần đó sẽ không coi trọng quý vị đâu. Is it clear? Quý đồng ý không? I tell you this funny story because mình nói xấu một tiếng à. I know you like to gossip. It seems like you only listen when I gossip. Okay. If I don't gossip, everyone's falling asleep. Không nói chuyện phiếm thì quý vị cứ ngủ gật. It's funny. I will tell you this funny story because I noticed it. Tôi thấy cái chuyện này. My brother, his kung fu is pretty good. Ông em của tôi đó, kung fu khá lắm. I remember a family friend who is a Taoist, an externalist. Tôi nhớ một người bạn gia đình đó, hồi xưa đó, mà người Việt Nam đó, người Hoa, người Việt Nam gốc Tàu, đu theo đạo giáo. He was a Taoist, and they would go play billiards. Họ đi đánh bida với nhau, and so Viet would show off his billiard skills. It's not something Carol would understand. You know,
doing all these things with the billiard. It's incredible things they do. The two of them. Họ có công phu với nhau. Lúc họ đánh bia, họ dùng võ. Cái banh đánh như vậy, nó chạy vòng như vậy. Can you imagine? Dùng công phu họ. I told you that when they do billiard. See now Justin is paying attention. See, I told you. As soon as I gossip, that's when everyone wakes up. Chừng nào tôi nói kể chuyện phím, quý vị mới thức dậy thôi. Cái banh bia đi thẳng như vậy nè. See the billiard go straight this way. You hit it right. But they can use their skills, the kung fu skills, and make it bend. Okay. Yeah, Texas. Yeah, right. So they would get together and they play, they show off, okay, and they would play until 2 in the morning when the billiards shop closes. Yeah, the Koreans, they do that. They only close at 2, right? Yeah. I know all these tricks. I was there myself. Rồi mấy cái nhóm mà cái tiệm bia đại hàng là 2 giờ mới đóng cửa. Ngành đó tôi cũng thường tới mấy chỗ đó rồi. So they would play and they go to a all-night shop. Rồi họ tới một cái tiệm chẳng hạn như like Denny's, that famous French restaurant, Denny's. Tới cái tiệm Denny's, it's open all night. They would buy maybe coffee, 60 cents. And they sit there and they refill it all night. uống cà phê mà uống một cái ly là uống cả đêm luôn đó. Cứ mua một cái ly là 60 cent thôi. Cứ nửa tiếng sau cái cô quầy hàng tới phải đổ cả sáng cả đêm. And they would sit there and talk. And that's how Viet helped the other guy with his kung fu. Vì như vậy mà ông Việt ông mới giúp cái ông kia là cái công phu tiến bộ lên. Okay? So far so good. Best of friends. And they show off. And they show each other how to do it. And Viet would then speak Dharma to him and say, you know, you shouldn't be attached to this. You shouldn't be attached to that. Don't be so attached to money. Don't be so attached to your job. Don't be so attached to your girlfriend. Okay? And so that's how they spoke Dharma, and that's how this guy's kung fu was improving. He was rich. I back then I was no good, so I couldn't tell. But by the time he died, it's very unusual for a Taoist of his level to reach fifth samadhi. Thành quý vị biết hồi đó tôi cái ông công phu tôi không biết, nhưng điều tôi biết là sau này tôi mới biết khi mà ông này ông chết á, ông bà có đời đó, chết yểu, có đời bị bệnh tim mà chết. Thì tôi biết là ông đó đắc được cái ngũ định. How do I know? Because he came and asked for me for help for his rebirth. Là biết là tại vì ông tới ông cầu cứu tôi về cái chuyện vãng sanh ông, thành tôi mới biết. That's how I know, because I don't pay attention to those things. Tôi chỉ thiền, tôi luyện, tôi không để mà mấy chuyện thế sự để ông tới ông cầu cứu, tôi mới giúp ông, tôi mới biết trình độ. So I knew his level. I realized fifth samadhi for these Taoists, Vietnamese Taoists, is unheard of. It's impossible. Nói thiệt quý vị, không thể nào tới được đâu. All these Taoists and the Vietnamese externalists, the highest level is this. That's it. Họ tới được chừng này thôi. Không thể nào hơn được. Họ vượt cái này qua không nổi. But this guy here, he reached fifth samadhi, which is an incredible achievement. That's why he used to walk around with all these other externalists, these kung fu people, these Taoists, these martial artists. Okay, he would look at them and say, "Hey, you guys are nothing." Thì hồi đó cái ông đó, what's his name? Kelvin. Ông Kelvin đó, ông đi thăm mấy người thầy khác, mấy người về chàng như mấy cái võ sư khác này, mấy cái người luyện đạo giáo khác này, mấy cái người có trình độ về chuyên môn tu đó, họ tu cả đời họ luôn đó. For example, they would go to another gossip. I know you love this. You know these noodle shops, mì da đó. Okay, they're martial artists. Mới biết những cái người mà bán mì đó. Now Randy's interested. See, now he wakes up. Randy is, yeah, Taoist. I don't care about Taoist. When we talk about martial artists, now Randy is interested. Going back to your chant stories,
Yeah. That kind of remind me of the six patriarchs when they were doing that next couple. Yeah. And remember, I forget exactly how it goes. It's like Yeah. The body is like a mirror stand. Yes. isn't that like the mind in Buddha, Buddhist mind? That's the level of cultivation where the seeds are planted in the mind determines will grow. Yeah. And then when he finally said, well, there's no Buddha, no mind, that's the six patriarchs said basically there's nothing. Yeah. That's already that's when they saw their nature, they crossed over and became fully light, right? Isn't that kind of the same? No, it's much more advanced than that. Much more advanced than the Six Patriarch Sutra. After you get this particular story this morning, you don't want to listen to the Six Patriarch Sutra anymore. It's too low. Ông nào nói cái lục tổ, nhắc cái chuyện mà thiền sáng nay kể, nó giống như cái chuyện lục tổ. Thân là một cái đài của cái gương này nọ. Thì tôi nói là không có là khi quý vị nghe cái chuyện thiền sáng hôm nay, quý vị không nghe lục tổ là tại cái trình độ nó cao hơn cái bài thơ lục tổ nhiều. Anyway, so you know that many of these noodle houses in Bosa, now that my child chicks now want to go to noodle house, these are martial artists. You know that những cái mì da đó, mấy cái nhà rất nhiều nhà mì da này, là họ có võ, họ luyện võ. Tại sao vậy? Because this is very hard work. Cái da kéo mì đó, nó mệt dễ sợ lắm. And they use it to practice the kung fu. Okay? Now all my girls now go back and they want to do pool noodles. Cái vị con kéo như vậy là mệt dễ sợ lắm. And kéo như vậy xong quay múa. You know how the technique, right? You see it on TV, haven't you? You know, they pull like this, like 30 strands, okay? And they slap together and twirl, and then pull it again. That's incredibly hard work. And that takes a lot of, this is kung fu. Anyway, so he would go, I remember he would go to this noodle house's text. And look at this noodle gown, who's doing this all day, right? Because it has to be fresh. The noodle houses in Bosa, it's freshly made. It's the real stuff. You have to know these houses. I cannot tell you which house, okay? But you have to find out for yourself. It's done fresh daily. And you have to see the guy standing there, and you recognize someone who has some real kung fu. And so Calvin would look at this guy, you're nothing. He could tell. Okay. So anyway, fifth, samadhi. Because they're best friends. And this guy, Calvin, respects Viet's superior kung fu. Right? And Viet says, let go. Then Viet went to the temple doctor. Rồi ông Việt mới tới ông thầy thuốc để chữa bệnh. Right? Temple doctor is just as well. A Taoist, they all like this. They don't do any more than this. They can't get out of it. They don't know how to get out of it. They don't. Trust me. None. They don't know how to do it. You can help them get out of it. Well, with money, yeah. Okay? Kẹt. So he came to me and he asked me, and I said, you've been there for 10 years, 20 years. That's very sad. He says, yeah, I know. He said, you may have, let's say, you can see more into things only at this level. Doesn't matter. Like a bigger house. You build a bigger house. That's all you do. You keep on adding rooms. But you cannot go to one more level. See the analogy? Okay? You can have one more room. So what's the big deal? It's the same level. You can build as far as you can horizontally, but you cannot build up. Okay? So he came to me, I said, you're stuck for a long time. He said, can you teach me how to do it? He said, of course I can teach you, but you won't be able to do it. Tôi nói ông tôi hỏi là tôi nói ông bị kẹt lâu rồi. Mà ông hỏi về cách nào thoát được, tôi nói tôi chỉ cách thoát được. Tôi nói ông rồi, ông làm không được đâu. Tôi nói trước. So I showed him how to do it, and I said, you can't do it.
And a year later, he still can't do it. Năm sau làm cũng không được. And all this time, Viet goes to him for chữa bệnh. Right? And that's my point. If you depend on someone, can't help. Got it? Because Viet fixed Dharma on this guy every single Friday. Can't help it. Because the guy doesn't respect him. Doesn't look to him as a teacher. Này cái gì biết không? Mặc dù ông này tới mỗi sáng thứ sáu là ông Việt ông tới nói pháp cho ông này nghe, giống như là nói pháp cho cái ông mà Calvin đó mỗi tối đó, đã 3 năm trời rồi thoát chưa được. Tại vì có dependency, còn chấp tướng là tôi làm ơn ông sao không giúp tôi được. Dễ sợ không? Chỉ như tí xíu thôi, cả cứng. And you understand why? Because he says, the doctor says, I'm helping you, heal you. How can you teach me? He's attached to the helping mark. I'm doing you a favor. How can you possibly know anything more than I do? I'm saving your life. Giải không được. Okay? And that's why you cannot be world honored when you depend on anyone at all. Không thể nào làm thế tôn được nếu như mình phải trông cậy vào bất cứ một người nào. Phật không cần ai hết mới gọi là Đức Thế Tôn. See, the Buddha depends on no one. That's why he's the world honored one. You get that? Kim Ding, you get that? This is the first time world honored one is explained. It's never been explained this way. Get that? Okay. You get? Do the Chinese people get it? Do听得懂吗? See, that's world honored. 世尊是这样子，你不可以有什么执着，都不可以有的，才可以是世尊。好不好？Okay. Okay, 93, 93. How rare is the world honored one? Hy hữu. It's 稀有的. It's very rare. Because, tại sao là hy hữu? Because it's very rare for the Buddha to appear in the world. Hiếm khi mà được Đức Phật có hiện diện xuất thế. Okay? Extremely rare. Extremely rare. Buddhas don't come to the world that often. Phật không hiện ra trong thế gian này đâu. Rất ít, rất hiếm có. And even when he appears in the world, time-wise, we're not able to meet with him. Mặc dù Phật có thể xuất hiện ra thì chưa chắc gặp được. Because we are so far away, tại vì xa quá. And it's very rare indeed to be able to encounter the most virtuous person there is. Rất hiếm khó mà gặp được cái người có đạo đức nhất. You see my point? Quý vị thấy cái ý thầy nói không? It is very rare for you to be able to meet a virtuous person. Nói cách khác, gặp một người có đạo đức đó, nó cực kỳ là hiếm có. Okay? And it's very rare indeed that the Buddha, by simply arranging his seat to sit down, and he's finished speaking Dharma. Cái này là hy hữu, là khen Đức Phật, là trong cái hành động đó là chỉ sắp cái bộ đoàn
ngồi xuống. Như vậy là nói xong Pháp rồi. Isn't that fascinating? That's all he did. He simply arranged his seat, sat down, he spoke. He finished speaking Dharma, Prajna already. Làm 2 hành động đó thôi. Sắp cái bồ đoàn, ngồi xuống là nói xong cái Pháp Bát Nhã rồi. Dễ sợ không? And that's the wonderful experience used in speaking Dharma. Cái đó là cái nói Pháp qua cái phương tiện. And yet, Subhuti finds himself having to verbalize it in order to help us who are so still confused and without wisdom. That's why we don't get it yet. Mặc dù Ngài Thiện Hiện đã hiểu rồi, nhưng đều phải cần hỏi, phải cần nói để cho giúp chúng ta, những chúng sanh mà thiếu trí huệ, để có thể có cơ hội để học cái Pháp này. And so he's hoping that Shakyamuni Buddha would speak the provisional teaching, the expedient Dharma, or literary prajna for the sake of living beings. Bởi vậy, Ngài Thiện Hiện, Ngài Subhuti mới là hy vọng rằng Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật, Đức Thích Ca Mâu Ni Phật sẽ nói cái pháp tiệm, mà cái pháp quyền, cái phương tiện của cái pháp phương tiện của cái văn Bát Nhã, để cho chúng sanh được có cơ hội để mà thông đạt. Any questions? And remember how compassionate, how patient these teachers are. Quý vị để ý không? Các vị mà có trí huệ rồi, họ rất là kiên nhẫn. They understand that we have to hear the Dharma first. Họ hiểu rằng chúng ta phải cần nghe cái Pháp. Nghe cái chánh Pháp. You have to listen to the proper Dharma first. Before you have the chance to unfold your prajna wisdom. Quý vị phải nghe cái chánh Pháp rồi mới trồng cái chủng tử, để sau này mới hiểu được cái trí huệ Bát Nhã. Any questions? Ai thắc mắc gì không? I'm now on slide 94, tới tấm 94. What do the Buddhas do? Các Đức Phật làm sao? They are in the business of skillfully using expedience. Các ngài dùng phương tiện. Okay. They're very good at using experience. Các ngài, cái phương tiện các ngài gọi là thiện xảo, các ngài nó tuyệt vời. I will put it this way, for your sake. The level of wisdom of a teacher is directly proportional to their skill in means, usage. Cái trí huệ của một cái vị thầy đó, nó tương ưng với cái khéo léo của họ khi họ dùng những cái phương tiện để dạy chúng sanh. Is that clear? You cannot be a good teacher unless you have a lot of experience. Nói cách khác, quý vị không thể nào dạy chúng sanh được nếu quý vị không có phương tiện. Thành ra những cái vị Phật là những cái người, và những Bồ Tát là những cái người phương tiện họ rất là cao. The Buddhas and Bodhisattvas experience are extremely clever in usage. Okay? There's one more door up here, young man. There's one more here. You cannot do one without the other. Thank you. Very good. You see, I always expect him to go slam the door, but he's pretty good. Excellent. Okay, so number 2, the Buddhas are always mindful and protective
That is, the mind karma and the constancy in their existence. Các đức Phật lúc nào cũng ý niệm tới, tưởng niệm tới và bảo vệ cho chúng sanh. Đó là cái tâm nghiệp. Cái là họ thường làm như vậy. The Buddhas constantly teaches. Các ngài chuyên môn giáo hóa. That's the mind and body karma. Cái đó là giáo hóa qua cái lời nói, cũng qua cái hành động của mình. So gọi là khẩu giáo với là thân giáo. So alright, and therefore we should draw near him to see how he teaches by example. Thành ra chúng ta nên thêm thân cận các ngài để mà học cái thân giáo của ngài. Okay, any questions? Tấm 95. Continuing with the text, tiếp tục theo cái văn. Honored one, if a good man or good woman resolve his mind on Anuttara Samyak Sambodhi, how should he dwell? How should he subdue his mind? Sư尊, 善男子、善女人，发阿耨多罗三藐三菩提心，云何应处？云何降伏其心？ Thiện hiện khải thỉnh phần. Thưa Đức Thế Tôn, thiện nam tử, thiện nữ nhân phát tâm A Nồ Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, phải làm sao trụ, làm sao hàng phục tâm mình. Okay, so continuing with the request, this first request, this Venerable Subhuti says, World Honored One, since I resolve the mind and body, ngài thiện hiện hỏi giờ chúng sanh đã phát tâm Bồ đề rồi thì cần phải làm sao mà trụ cái tâm. So what do they need to do to dwell to anchor the mind? What is meant by a good man, a good woman? Cái thiện nghĩa là sao? Good here denotes someone is very special. Cái thiện trong cái kinh của Phật giáo rất là đặc biệt, những người đặc biệt. Okay. These are special people. They have good roots. Họ có thiện căn. They were planted in the past. Cái thiện căn của họ đã từng trồng từ xưa rồi. Okay. And let me tell you, they've been planted in the past and most likely repeatedly. Đã không phải trồng đã trong quá khứ mà đã trồng nhiều lần như vậy rồi. Because it's most difficult to be able to encounter the Prajna Dharma. Tại vì nếu như không có đủ thiện căn, mà đại thiện căn này thì khó mà gặp cái pháp đại bát nhã nữa. Okay. And don't have to look very far. Quý vị không cần phải nhìn xa. Those of you who are listening to this particular Dharma here have a lot of good roots that were planted repeatedly in the past. Quý vị mà nghe được cái pháp này ngày hôm nay là quý vị đã từng trồng thiện căn đã rất nhiều lần rồi. Let me tell you how many times. Billions of times. Vì đã từng trồng thiện căn đã tỷ lần rồi. Believe that? You know how many people are listening to this Vajra Sutra? Bao nhiêu người đang nghe kinh Kim Cang này? You're at the top of the pyramid. Cái vị thiện căn cực kỳ cao mới nghe được cái pháp này. Nói thật cái gì này. Nghe không dễ đâu. Thành ra nói gì nói. Bao nhiêu người mới có thể tới nghe được. So no matter what you say, it's not going to be filled. Because this Dharma is for
the superior roots people. Quý vị hiểu chưa? Cái pháp không phải là tại vì có cực kỳ nhiều phước mới tới nghe được cái pháp này. Thành bao nhiêu người có phước mà tới nghe được? How many people have the roots, the good roots to be able to listen to it? Not many people. Okay? For example, do you know that in Southern California right now, I'm only aware of one more temple who explains this Vajra Sutra. No one else does. At least that temple used to. I don't know what they do with anymore. But no one explains this Vajra Sutra. Quý vị biết không? Nếu Nam Cali này, lúc trước tôi nghe có một cái chùa khác giảng kinh Kim Cương này thôi. Lâu rồi, có đây 8 năm rồi. Okay. Không ai giảng kinh nữa. No one. Okay? And now, because you have such superior roots, they have matured, and that's why you brought forth the body mind. Bây giờ đã thành thục rồi, cái chủng tử nó thành thục rồi, và quý vị đồng thời phát tâm Bồ đề luôn nữa. Now it's not the first time either you brought forth the body mind, of course. Cũng phải lần đầu tiên phát tâm Bồ đề đâu. So do not look down upon yourself. Do not belittle yourself. Quý vị đừng khinh thường. You know. Tự khinh thường. Okay? It takes a lot of blessings. Phải giàu lắm. Có phước dễ sợ mới nghe được cái đại pháp. You must be so blessed to be able to help, to be exposed to this Dharma here. I would tell you, how grateful I am every single weekend while we go through this Dharma request. Quý vị biết không? Ngày nay tự nhiên tôi cứ nói giảng về cái pháp, cái thịnh pháp. Tại cái mỗi tuần từ cái thịnh pháp tôi mừng dễ sợ. Because I know I'm getting help from Buddhas and Bodhisattvas. Mỗi lần thịnh pháp như vậy tôi biết là được Phật Bồ Tát gia hộ để mà nói pháp. Okay, and that's that to me is such a great blessing to be able to learn that kind of dharma from Master Shen Hoa. And tôi mỗi lần tôi nghe làm cái thịnh pháp mà tôi rất là quý báu, tại tôi nhớ là mình nhớ ơn lại mình có phước dễ sợ mới học được cái pháp của ngài Tiến Hóa như vậy. You know that how often it's done in his temples here in Southern California? Not very often. They don't request live Dharma masters anymore. Quý vị biết ngay cái chùa ngài Tiến Hóa ở dưới Nam Cali này, họ đâu có thỉnh mấy cái pháp sư đâu nữa đâu. Họ nghe băng của ngài Tiến Hóa. They don't listen to his tape. Okay, so even that Dharma request is not even performed to a live Dharma master anymore. Ngay những vị pháp sư không có được thỉnh nữa đâu. Đây mấy chùa ngài Tiến Hóa không có nữa. You have to go up north. Phải lên Bắc Cali mới có. Okay. It's rare indeed, extremely rare. A very special occasion. Okay? Number 99. Tâm 99. Subhuti says, well, no one. I know you already taught the real Mark Prajna. Ngài Thiện Hiện mới nói, bẩm Đức Thế con hiểu rằng ngài đã giảng xong cái thật tướng Bát Nhã rồi. Okay. However, most living beings have not understood or clearly recognized it. Nhưng điều đa số chúng sanh không hiểu được và không thể nhận ra được cái thật tướng Bát Nhã. Okay. So please, Warrior Honored One, teach us once again, for living means the future Dharma ending age. Thành ra con cung thỉnh Đức Thế Tôn đã dạy thêm một lần nữa để cho chúng sanh cho thời mạt Pháp. Meaning us. Okay? So that's why Subhuti asked the Dharma for our sake. Ngài Thiện Hiện hỏi cái Pháp, Subhuti này hỏi cái Pháp để cho lợi ích cho chúng ta thời này, thời mạt Pháp này. And if once they living beings who resolve the mind on body, nếu như chúng sanh đã phát tâm Bồ đề, okay,
Oh, by the way, resolve of body means you want to become a Buddha. Nhắc lại quý vị, phát tâm Bồ đề nghĩa là muốn thành Phật. Okay, meaning for most of us, you just say I want to become a Buddha, but it's going to take a little bit of time. Nên quý vị đừng có lo, mình chỉ phát tâm thành Phật thôi, đừng có sợ gì hết. No one's going to take away your car and your clothes and your shoes from you. Không ai giành xe cổ với áo quần với giày của quý vị đâu. We still give you time, plenty of time to become a Buddha eventually. Okay, quý vị đừng có sợ. Okay, it's okay to bring forth the resolve for body. Nên cứ phát tâm thành Phật đi, đừng có sợ gì hết đó. No one's going to force you to do anything that you do not want to let go. Nên quý vị không cần phải bỏ gì hết đó, từ từ sẽ bỏ. Yes. Good point. Có người nói là có vẻ như hơi ngạo mạn một tí, hơi kiêu căng một tí, nói là bỗng nhiên tôi muốn thành Phật. What do you think? I agree. Tôi đồng ý. Yeah? You don't agree? You disagree? Why is it pretentious to become a Buddha? Huh? Say it might be different. Hey, look, I'm going to become a Buddha. It sounds pretty pretentious. But you just have a desire. It's not as pretentious as that. You buy that? He says, hang on, let me translate Vietnamese before I forget. This is nói như nếu như mà tôi muốn thành Phật á, thì đâu có gì kiêu căng đâu. Mà mình nói người ta tôi sẽ thành Phật á, mới gọi là kiêu căng. Yes? Nói là phải trồng cái chủng tử, càng trồng càng nhiều càng tốt. Vì khi trồng nó chết, nó héo, thành mình trồng càng nhiều càng tốt hơn. I resemble that because I think when you plant a rice field, how many of those rice seeds you plant out? Not one. Definitely not. It's not very useful, right? Statistically speaking, it's very good, which has good probability. Giống như trồng lúa vậy đó, mình đâu trồng một hạt đâu, mình trồng rất nhiều hạt, đúng không? So the more the better. Okay, and that's precisely the point behind resolve a body. You keep on resolving a body repeatedly. Okay, mỗi lần quý vị phát tâm Bồ Tề là quý vị trồng xuống cái chủng tử. Okay, so far so good. Kim Ding says, yeah, it sounds too good to be true. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao mình trồng chủng tử làm cái gì? Because trust me, when the Buddhas and Bodhisattvas tell you to dissolve a body and they remind us to make resolve a body, tại vì quý vị phải nhớ Phật Bồ Tát mà biểu chúng ta, khuyên chúng ta nên phát tâm Bồ Đề, it's for a reason. Not only is because for your planting your seeds. Đó không phải lý do duy nhất là để cho quý vị trồng cái chủng tử đâu. It also serves the purpose for you to be able to say what does a person who says I deserve a body? What kind of person is that? Quý vị suy nghĩ lại cho coi. What kind of person says I resolve a body? Huh? Người mà nói là tôi muốn phát tâm Bồ Đề là ai? What kind of person is that? Ambitious, tham lam. Yes, what else? 入境，什么人呢？要发菩提心是什么人？真正想修行的人，真正想成佛的人。农都。如果我们觉得自己呢还没有信心，还没有到那个时候，我觉得发太多的那个菩提心的时候，会不会那个不诚实？ Can I tell you what I wanted to do when I was younger? Tôi có thể nói cái gì? Lúc mà tôi còn trẻ tôi muốn làm gì không?
I can assure you was not to become a Buddha. Tôi cam đoan cái vị lúc mà tôi còn trẻ, tôi không muốn thành Phật. You're just setting an objective. I mean, it depends on how sincere, and you always fall off. It's like a resolution. Like people make New Year's resolution, and then come February, they give them all up. And that's kind of like the way it works. Let me put it this way. Only wise people do that. Cái người có trí huệ mới làm như vậy thôi. Dễ sợ không? Sao vậy? Sắp nói hả? She's about to say that. She disagrees with ambition. She disagrees with ambition. Only wise people would say that I want to become a Buddha. Can you buy that? Think about that. It takes true wisdom before you say I want to become a Buddha. Phải có trí huệ mới dám muốn thành Phật. Dễ sợ không? Think about that. Because I remember when you talk to younger people like Joseph, you think he want to become a Buddha? Of course he's an idiot. He's not going to want to become a Buddha. Okay? Nghe ký hiệu hỏi cái đứa trẻ con đó, làm sao mà nó đòi nó thành Phật được? Nó là dốt, làm sao nó đòi thành Phật được? Right? Even when he gets older, when I was in my 20s, lúc mà tôi 20 tuổi đó, you know what I want to become? A rich man. 20 tuổi chỉ muốn làm giàu thôi. Or I wanted to go back to Vietnam, learn my skills, go back to Vietnam, help to build the country. Sau tôi muốn về Việt Nam để mà giúp nước. There's nothing. Cái gì ra sao bằng thành Phật? How can I compare to become a Buddha? Why not? Because I didn't know about Buddhahood. Hồi đó đâu có biết về Phật là cái gì đâu. I thought it's one of those, Buddha is like one of those superstitious things that all women believe. Hồi đó tôi chỉ tưởng rằng là Phật là cái gì mà mấy cái bà cụ bô lão mà mê tín dị đoan mới tin thôi. No wisdom. No wisdom. Thiếu trí huệ. Think about that. Some people want to help others. What for? Có nhiều người muốn giúp người khác. Để làm cái gì? How is it compared to becoming a Buddha? No comparison. Có nhiều người nói muốn tôi giúp đời, giúp người. Để làm cái gì? Để nó so sánh với thành Phật nó sao? Một trời một vực. Okay? Because Buddhahood is the biggest accomplishment you can ever attain. Tại vì nói một cách thành thực cho quý vị nghe, cái Phật quả là cái quan trọng nhất, cái mà lớn lao nhất, cái mà có lý nhất mà chúng ta có thể đạt được. Không có bất cứ một cái nào nó bằng cái Phật quả. There's nothing that compares to the Buddha fruition. That's my point. Nghe được không? Yes, text. So then what kind of ambitions do Buddhists have? They've already made it. Oh, typical Caucasian people. I leave it to the rest of you. Rồi câu này ông hỏi móc tôi, ông hỏi vậy á, khi mà Phật thành Phật rồi á, còn tham lam gì nữa? Maybe they just want to help others. Hmm? Ông tự trả lời lấy là ông muốn giúp người khác, giúp chúng sanh. What kind of ambitions do Buddhas have? Đức Phật còn tham lam gì nữa? What kind of ambitions do Buddhas have? Hey Joseph, what kind of ambitions do Buddhas have? Chạy lập tức. Hèn. Anyone? Yes.
cứu tất cả chúng sanh. Yes, anyone else? What kind of ambition do Buddhas have? Come on, quickly. I only have 2 more minutes. Còn có 2 phút nữa thôi. Không có tham lam gì cả. They have absolutely no ambition. Zilch. Ambition is for ước to have, to become a Buddha. Or to make a lot of money, hoặc là làm nhiều tiền. That's ambition, right? Not quite. Not quite. You can have ambition without an ego. Bodhisattvas have an ambition. They want to cross over living beings. Nói là tại vì có một cái ngã, thì còn cái lòng tham lam, tụi nó không có đâu. Vì Bồ Tát đó, vẫn có cái lòng tham lam như thường, tại muốn tham lam cứu độ chúng sanh. There's a difference. Bodhisattvas are ambitious about crossing over living beings. Bồ Tát còn tham lam muốn cứu độ chúng sanh. Buddhas, they have no more ambition. Phật đó, hết lòng tham lam rồi. Hoàn toàn không còn tham lam gì. You know that? That's the difference between Bodhisattvas and Buddhas. Bodhisattvas want to save living beings. Bồ Tát á, còn muốn cứu chúng sanh, nghe rõ chưa? That's why they're Bodhisattvas. Is it clear? They want. Bodhisattva, as soon as they wake up in the morning, he says, who am I going to try to save today? Người Bồ Tát buổi sáng mở mắt ra một cái, ta nói, về ngày nay tôi cứu ai bây giờ? Bồ Tát nào cũng như vậy hết. Okay? If they don't save any living beings, they feel very sad. Họ không cứu được ai, họ buồn, dễ sợ lắm. Okay? But that's the Bodhisattvas. And then they save all these living beings. Bồ Tát bỏ đời kiếp để cứu chúng sanh. Cứu một lúc đó, cứu nhiều quá. One day they said, they're not worth it. Cuối cùng ngày nào đó Bồ Tát muốn thức tỉnh lại. He says, cái tuổi nó không đáng cứu đâu. What? Like, they're not worth saving. Họ không xứng đáng đâu. That's when they become Buddha. Đó họ thành Phật. Nghe rõ không? If this is different. Please do not confuse that with us. Đừng có nghĩ đó với chúng ta. Đừng so sánh Bồ Tát với chúng ta. Because we're not the same. Okay? We refuse to save living beings. Chúng ta thì không muốn cứu người khác. Well, maybe we save our family and our relatives. Chắc là mình cứu gia đình, thân nhân thôi. But when it comes to the person you hate so much, we would rather strangle her, make her die a little bit quicker. Cái người mình ghét á, ghét cay ghét đắng á, bóp cổ cho nó chết sớm hơn tí thì được. Chứ chích mấy mà cứu, you never save that person, right? Bodhisattva says, I still want to save her. Người Bồ Tát nói, tôi muốn cứu người đó như thường. Nó ác chừng nào tôi muốn cứu chừng này. The more evil that person is, I still want to save that person. Okay? But eventually, the Bodhisattvas, they get to the point where they let go of that desire to save living beings. That's when they become Buddhas. Sau này Bồ Tát xả hết cái lòng tham cứu chúng sanh đó, là sẽ thành Phật. Of course, I'm kidding. It doesn't work quite like that. Okay, it doesn't work quite like that. But what I'm trying to point out to you is that the Bodhisattvas still have a very, very subtle attachment to saving living beings. That's my point. Extremely subtle. Okay? Tôi giảng nói nôm na để quý vị hiểu như vậy thôi. Thiệt ra nói Bồ Tát mà tham cứu chúng sanh không có đâu. Cái lòng mà muốn cứu chúng sanh của Bồ Tát á, nó vi tế không thể tưởng được. Nhưng thấy không được luôn. Okay? But the Buddhas,
Once you become a Buddha, you have no ambition. Thành Kim thành Phật rồi á, không còn tham lam gì nữa hết. So what do? That's text original question. Rồi cái câu hỏi là khi thành Phật làm gì bây giờ? What happens then? That's when they truly save living beings. Lúc đó mới thiệt sự cứu chúng sanh. You cannot save living beings unless you see no living being being saved. Khi mà Phật cứu chúng sanh đó, không thể cứu ai hết. Why is that? What does it mean? Vậy nghĩa là sao? Can you wait until the later part of the section of the text where it goes that? Ask me the same question again. I explain it to you then. It's be like next year, okay? Cái phần sau của cái văn này, của cái kinh này sẽ nói về cái phần đó. Là cứu chúng sanh mà không thấy cứu ai hết. You save living beings and yet you see no living being being saved. That's in the latter part of the text. Yes. So that basically, before they can become a Buddha, they have to get rid of the last false thought. Yes, that's right. Then they transcend over. Yes. Then it becomes no longer false and becomes Yes. It's not quite a false thought, but in a way, yes. Okay. Yeah. But they see no more. But that's the same context. They see no more. No more. But they're still doing the work of the Bodhisattva, but it's their mindset. That's right. See, that's where we don't have, because we do something, we think that we are it doing it, but they do it, and there's no doing and no doer. It's just The analogy is like we get up in the morning and brush our teeth, put on mascara, lipsticks. Why? That's what we do, right? Buddha, same thing. They get up in the morning, they save this living being, they save another living being, they save another living being. That's what they do. They don't think about it. They don't ask themselves, why am I doing this? Of course not, because it's me. Agree? You don't think anymore, right? You don't ask yourself, why am I doing this? Why I have to? You don't, right? You don't ask yourself anymore. That's what Buddhas do. Như thấy không? Buổi sáng mình làm những chuyện là thông thường mình làm những chuyện thường ngày là mình làm thôi, mình đâu có suy nghĩ đâu. Mình chỉ quen thói mình làm thôi. Cuộc sống mình nó như vậy. That's what their life is about. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yes. So what's the question? I thought it was describing the Bodhisattva state that way, not just the Buddha. You said that it's not the Bodhisattva state, that's only the Buddha Yeah, the Buddhas is different from Bodhisattva. Is that the Bodhisattva is true that they save living beings, but yet they don't see any living being saved. But it's not always the case. The Buddha is always the case. You're talking more 99.9% versus 100%. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Tiếng Tùng á? Phan Nhi怎么样？好不好？比上星期上周末的翻译好一点。上星期老师翻译也很好，不过老师的专注重点。You're right. She's so polite. I love these Chinese people. They're so polite. Tôi hỏi là sao ngày nay thông dịch tuần này thông dịch có hay không? Tôi nói hay hơn tuần trước. Tôi nói tuần trước cũng hay, tuần trước là chỉ hay cái phần chính thôi. Nó tại thầy dịch phần chính thôi.
I asked these Chinese people, I said, so how is it compared with the prior week's translation? She says, prior week's translation is also good because the master only explains the major points. I don't buy that. Okay, let's go. Okay, clean up times, that's right. Transference. Page 38, please. Trang 38.